Ở Vương quốc Anh, cứ mỗi khi mùa xuân đến, có một loài chim tên gọi là Nightingale, tức là chim sơn ca. Loài chim đó có giọng hót thánh thót, trong veo nên mọi người đặc biệt yêu thích. Và ở nước Anh cũng có một cô gái xinh đẹp tựa như loài chim này. Đó chính là Florence Nightingale. Mở đầu cuốn sách giới thiệu về thiên sử áo trắng của chúng ta dịu dàng đúng như con người của bà vậy. Câu chuyện Florence Nightingale, thiên sử áo trắng, được viết bởi tác giả người Hàn Quốc Kim Jong Gia và được dịch ra tiếng Việt bởi dịch giả Thủy Giang. Cuốn sách được giới thiệu tới bạn đọc dày 53 trang, được xuất bản bởi nhà xuất bản Kim Đồng, với lối kể chuyện nhẹ nhàng, màu sắc tranh minh họa bắt mắt. Florence Nightingale sinh năm 1820, mất năm 1910. Bà sinh ra trong một gia đình người Anh quyền quý nề nếp. Cha bà là William Edward Nightingale, dòng dõi điền chủ, lịch thiệp và giàu có. Do được hưởng một gia sản lớn, vì vậy ông sống một cuộc sống sang trọng, thích đọc sách và đi săn. Mẹ bà là Fanny, dòng dõi phú thương, rất xinh đẹp. Ngay sau khi cưới, ông bà đi du lịch ở các nước châu Âu và sinh được 2 người con gái trên đường đi du lịch. Người chị tên là Parthenope Nightingale được sinh ra ở Hy Lạp và cô em là Florence Nightingale được sinh ra ở Ý. Hai chị em đều được đặt tên theo tên của hai thành phố nơi đã sinh ra. Florence Nightingale là một nhà cải cách xã hội, nhà thống kê học và là nhà sáng lập ngành điều dưỡng hiện đại. Bà đã góp phần mang đến sự ủng hộ và công nhận cho công việc điều dưỡng và trở thành một biểu tượng quan trọng của thời kỳ Victoria ở nước Anh. Đặc biệt là với hình ảnh nổi tiếng người phụ nữ với cây đèn, đến chăm sóc những người lính bị thương vào ban đêm. Ngay từ khi còn nhỏ, Florence đã bộc lộ sở thích và khả năng y học. Khi chị gái Parthenope luôn làm gãy, làm rách những con búp bê yêu thích, thì Florence lại là người tỉ mỉ khâu vá hoặc bó bột lại cho những con búp bê và thương xót búp bê như những bệnh nhân thật. Sống trong gia đình thượng lưu, khi thì Florence được tham gia những buổi dạ hội lộng lẫy, lúc lại được xem những vở kịch opera đặc sắc cùng gia đình. Trong khi chị gái Parthenope luôn thích thú với việc mặc những bộ đồ đẹp và gặp gỡ giao lưu với những người có địa vị cao trong buổi tiệc, thì cô em gái Florence lại không mấy hào hứng và luôn cảm thấy không thoải mái với cuộc sống như vậy. Florence rất thích công việc của mẹ mình hay làm, đó là đi quanh làng và chia sẻ thức ăn cùng quần áo cho những người có gia cảnh khó khăn. Mỗi khi mẹ cô bận không đi được là cô lại vui vẻ xin thay mẹ đi giúp đỡ mọi người. Nhờ vậy Florence đã quen được hai bà cháu Marcia. Vì cảm thương cảnh bạn mình mất bố mẹ từ bé, Florence đã tình nguyện thường xuyên tới chăm sóc bà nội giúp Marcia. Mùa hè đến, Florence phải theo gia đình tới nghỉ dưỡng ở trang trại mà cô không hề muốn đi. Suốt khoảng thời gian đó, cô luôn bồn chồn lo lắng cho bà nội của Marcia. Khi quay trở lại, Florence liền chạy đi thăm bà, nhưng bà đã qua đời. Cô nước mắt lưng tròng và luôn cảm thấy có lỗi vì nghĩ do mình không chăm sóc bà mà bà đã ra đi. Florence là một cô bé tốt bụng và lương thiện đến nhường ấy. Không chỉ có vậy, ngay từ khi chưa có kiến thức y khoa, Florence đã không ngại ngần tình nguyện tới bệnh viện để giúp đỡ các bệnh nhân khi mùa đông mang theo dịch cúm lan tràn. Chính vì khoảng thời gian tiếp xúc với bệnh nhân đã làm nảy lên trong cô suy nghĩ cần phải có kiến thức về bệnh thì mới có thể chăm sóc tốt cho các bệnh nhân được. Và Florence đã quyết tâm xin bố mẹ cho mình được đi học làm y tá, một nghề được xem là thấp hèn thời bấy giờ và không hề tương xứng với dòng dõi điều kiện gia đình cô. Cha mẹ và chị gái không thể hiểu được quyết định của cô và kịch liệt phản đối. Sau đó, nhờ sự thấu hiểu và giúp đỡ của vị đại sứ nước Phổ thường lui tới nhà mà Florence cũng được theo học ngành điều dưỡng như mong ước. Vào năm 1853, khi cuộc chiến tranh Crimea giữa Anh, Pháp và Nga nổ ra, rất nhiều binh lính Anh đã chết vì không được chăm sóc và chữa trị kịp thời.
Khi nghe tin đó, Florence đã gửi thư tới Bộ trưởng Lục quân xin tình nguyện tới giúp các binh sĩ. Bộ trưởng Sidney Herbert từng là người hiểu rất rõ về Florence, nên ông đã ngay lập tức bổ nhiệm cô làm viện trưởng bệnh viện dã chiến Scutari. Chính phủ Anh cho tập hợp một đội ngũ y tá để đồng hành cùng Florence tới giúp đỡ những binh sĩ bị thương. Khi tới nơi, Florence vô cùng ngạc nhiên với khung cảnh tồi tàn, dơ bẩn và thiếu thốn của bệnh viện dã chiến Scutari. Cô đã bắt tay ngay vào dọn dẹp vệ sinh bệnh viện. Cô đã áp dụng quy định rửa tay và các biện pháp vệ sinh khác, mà nguyên tắc rửa tay này cho tới nay vẫn còn rất phù hợp và cần thiết, đặc biệt trong thời kỳ dịch bệnh Covid như hiện giờ. Nightingale tin rằng tỷ lệ tử vong cao là do các binh sĩ phải chịu đựng tình trạng dinh dưỡng kém, vật tư thiếu thốn, không khí ô nhiễm và lao động quá sức. Chính vì vậy, cô đã cung cấp cho các binh sĩ những thực phẩm đầy đủ chất dinh dưỡng trong các bữa ăn, và nhờ sự nỗ lực của Florence mà tỷ lệ tử vong trong bệnh viện đã giảm xuống một nửa. Florence còn tiếp tục tới bệnh viện Balaclava giúp đỡ những bệnh nhân mắc phải căn bệnh truyền nhiễm có tên gọi là sốt Grimer. Cô thường xuyên cầm đèn đến kiểm tra tình hình bệnh nhân trong đêm, nên mọi người thường hay gọi cô bằng những cái tên trìu mến: người phụ nữ cầm đèn, thiên thần săn sóc hay thiên sứ áo trắng. Vì không quản đêm ngày lao lực với những bệnh nhân nơi đây mà Florence cũng không tránh khỏi bị lây bệnh. Cô phải dựng lều cách ly để chữa trị. Khi bệnh tình trở nặng, đã có tin đồn cô không qua khỏi. Rất nhiều binh lính đã òa khóc nức nở đau buồn tiếc thương. Một thời gian sau, Florence cũng may mắn khỏi bệnh, khiến cho bao nhiêu người nghĩ cô đã chết nay thấy vui mừng kinh ngạc. Bỏ qua rất nhiều lời can ngăn vì sức khỏe còn chưa ổn định, Florence lại tiếp tục quay trở lại bệnh viện dã chiến Scutari để giúp đỡ các binh sĩ. Năm 1856, chiến tranh kết thúc, nhiệm vụ của Florence đã hoàn thành. Khi đó cô đã trở nên rất nổi tiếng là người đã cứu sống rất nhiều binh sĩ. Chính phủ Anh cử tàu tới đón cô, nhưng cô chọn cách bình dị, không phô trương, lên thuyền nhỏ trở về quê hương. Sau khi trở về Anh, Florence đã xây dựng trường đào tạo y tá Nightingale và cùng với Henry Dunant xây dựng nên phong trào chữ thập đỏ có mặt ở hầu khắp các quốc gia trên thế giới như hiện nay. Florence còn tham gia cải cách xã hội, bao gồm cải thiện chăm sóc sức khỏe cho tất cả các thành phần trong xã hội Anh, vận động cứu trợ nạn đói ở Ấn Độ, giúp xóa bỏ luật mại dâm hà khắc đối với phụ nữ và tăng cường sự tham gia của phụ nữ vào lực lượng lao động chính quy. Florence đã tình nguyện không lập gia đình, hy sinh cuộc đời mình để cống hiến cho sự nghiệp chăm sóc những người đói khổ và bệnh tật. Trước khi qua đời ở tuổi 90, bà đã nói: "Tôi đã sống một cuộc đời hạnh phúc bởi vì tôi đã làm được hầu như tất cả những điều mà tôi mong muốn." Tinh thần hy sinh cao cả đó của bà cho đến giờ vẫn còn sống mãi trong lòng chúng ta và được truyền tới muôn đời sau. Các con yêu thương, chúng ta đang sống trong thời điểm mà dịch bệnh Covid hoành hành, khiến cho những người thân phải xa nhau mãi mãi, khiến cho bao nhiêu học sinh không được tới trường, khiến cho bao nhiêu lao động bị mất việc. Nhưng cũng chính từ trong gian khó này, chúng ta mới nhìn rõ được sự hy sinh lớn lao của biết bao nhiêu chiến sĩ áo trắng đang âm thầm ngày đêm giành giật trả lại sức khỏe và bình an cho chúng ta, mà không quản hề gian nan nguy hiểm, mà bỏ lại cả gia đình ở phía sau. Nhân ngày 27 tháng 2 sắp tới, ngày để tri ân những người cống hiến cho nghề y cao cả, cô mong các con hãy dành chút thời gian, dành chút tâm tư của mình để hướng về các y bác sĩ. Hãy cùng cảm ơn họ đã hết mình chữa trị cho chúng ta, cho những anh chị em bạn bè thân yêu của chúng ta, cho đồng loại của chúng ta. Và để giảm gánh nặng cho những chiến sĩ áo trắng, cô cũng mong rằng các con hãy luôn biết giữ gìn và bảo vệ sức khỏe cho chính bản thân mình để tránh xa được dịch bệnh. Cô chúc các con và gia đình luôn thật khỏe mạnh và bình an để vượt qua thời điểm khó khăn này.